Ký ức cuối kém vui về Nguyên Mạnh. Đã hơn 2 năm Nguyên Mạnh vắng bóng trên đội tuyển quốc gia. Dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo, người ta nhắc đến Đặng Văn Lâm, Tuấn Mạnh, Bùi Tiến Dũng và gần như lãng quên thủ môn bắt chính cho tuyển quốc gia giai đoạn 2014 đến 2016. Trận đấu cuối cùng của Nguyên Mạnh cho đội tuyển quốc gia tính đến thời điểm này là lượt về bán kết AFF Cup 2016 đón tiếp Indonesia tại Mỹ Đình. Kỷ niệm ấy cô đọng bằng hai hình ảnh cực kỳ đáng quên với Nguyên Mạnh. Phút 54, Việt Nam đang ào ào tấn công bất ngờ nhận đòn hồi mã thương, chịu thủng lưới trước. Sau đường tạt vào của đối phương từ cánh phải, Nguyên Mạnh không thể cản phá vì quá tầm với và sau đó, Đình Đồng lại lúng túng phá hỏng khiến bóng đập cột dọc đội nhà. Nguyên Mạnh nỗ lực lao theo hòng giải nguy song cuối cùng chính tay anh khi vượt sượt trái bóng lại khiến nó bị xoáy, đổi quỹ đạo lăn qua vạch vôi. Đấy là một tình huống thực sự kỳ cục, không thể đổ lỗi cho Nguyên Mạnh trong tình huống này, kể cả pha vượt sượt bóng cuối cùng. Vì nếu Nguyên Mạnh không vượt sượt trái bóng khiến nó đi xoáy vào khung thành, sẽ có cầu thủ áo trắng khác lao đến đá bồi. Dĩ nhiên, yêu cầu Nguyên Mạnh bắt bóng thành công trong tình huống nhanh và lật bật như thế cũng là rất khó khăn. Đến phút 75, Nguyên Mạnh phải nhận một kỷ niệm đáng quên khác. Từ người bị hại mà trong một giây thiếu kiểm soát, Nguyên Mạnh trở thành tội đồ. Sau pha đá phạt góc bên cánh phải của Indonesia, cầu thủ đối phương lao vào rất mạnh, thậm chí va chạm thẳng với mặt của Nguyên Mạnh. Cả hai dính vào nhau và cùng ngã xuống. Ức chế, thủ môn tuyển Việt Nam đã vung chân đạp để trả đũa đối phương. Sau khi hội ý với trọng tài biên, trọng tài chính quyết định tước quyền thi đấu của Nguyên Mạnh. Khi đó, Việt Nam vẫn đang thua 0-1, thiếu Nguyên Mạnh, Quế Ngọc Hải phải bắt thay người đồng đội. Dù rất nỗ lực ghi được 2 bàn sau đó nhưng Việt Nam để thủng lưới lần thứ hai, kết lại trận hòa 2-2 và bị loại. Nhưng đừng quên đã từng có một Nguyên Mạnh rất tuyệt vời ngày mùng 8 tháng 10 năm 2015, Việt Nam đón tiếp Iraq tại Mỹ Đình, ở vòng loại World Cup 2018 khu vực châu Á. Trước một đối thủ được đánh giá mạnh hơn hẳn, Việt Nam đã có trận đấu tuyệt hay. Nếu trên hàng công, Lê Công Vinh tỏa sáng bằng bàn thắng ở phút 25, thì trong toàn bộ trận đấu, chính Nguyên Mạnh mới là nhân tố xuất sắc nhất. Thủ môn này đã có rất nhiều tình huống cứu nguy cho tuyển Việt Nam, dù nguy cơ thủng lưới đã rất rõ ràng. Mọi phương án tấn công của Iraq dù đã chiến thắng hàng hậu vệ chủ nhà nhưng sau đó vẫn phải chịu khuất phục trước Nguyên Mạnh. Màn trình diễn xuất thần của Nguyên Mạnh suýt chút nữa mang về chiến thắng của Việt Nam trước Iraq. Đáng tiếc đúng phút bù giờ cuối cùng, Việt Nam phải chịu penalty do để tay chạm bóng trong vùng cấm địa. Lần này, Nguyên Mạnh không thể cứu thua cho đội nhà thêm nữa. Song dù sao, bàn thua ấy cũng không thể xóa đi công sức của Nguyên Mạnh, giúp Việt Nam có trận hòa 1-1 trước Iraq. Giữa những ồn ào, đây là lúc Đặng Văn Lâm noi gương Nguyên Mạnh, mang ít nhất 1 điểm về cho Việt Nam trong ít ngày vừa qua. Cái tên Đặng Văn Lâm bất ngờ nổi đình nổi đám, che lấp cả những tin tức về tuyển Việt Nam. Khi mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sắp bước vào ASEAN Cup với trận đấu khó gặp Iraq, mùng 8 tháng 1, bất ngờ có tin Văn Lâm sắp rời Hải Phòng, đầu quân cho Muang Thong United. Hiện thương vụ này vẫn chưa được chốt lại, nhưng khả năng thành công là 99%. Câu hỏi đặt ra là, liệu thương vụ đầy bất ngờ ấy có ảnh hưởng tới Văn Lâm trước trận gặp Iraq? Về khả năng, Đặng Văn Lâm không nghi ngờ là thủ môn xuất sắc, ổn định nhất hiện tại của đội tuyển quốc gia. Tuy nhiên, Iraq là đối thủ rất mạnh, chắc chắn sẽ làm khổ hàng thủ Việt Nam và thủ môn được lựa chọn bắt chính ngày mùng 8 tháng 1 tới. Nếu đấy là Đặng Văn Lâm, chúng ta sẽ cần nhiều hơn sự ổn định, tập trung thường ngày mà cần một Văn Lâm xuất thần, để giữ sạch lưới đội nhà hoặc giảm thiểu tối đa bàn thua.
Nếu có thể đạt được một trận hòa trước Iraq, cơ hội vượt qua vòng bảng của Việt Nam cực lớn. Bởi trong cuộc chiến cuối cùng vòng bảng gặp Yemen, cửa thắng của Việt Nam vẫn được đánh giá cao hơn. Về phần Đặng Văn Lâm, ánh hào quang ở Hải Phòng và tuyển Việt Nam là quá đủ cho việc chiếm được lòng tin từ đồng đội mới nếu tới Moanthong United. Song nếu có thêm ánh hào quang ở sân chơi châu Á, hẳn sẽ là trăm lợi mà vô hại.